Hello, một mình bơi nặng không anh? Hello, mẹ còn chưa bao giờ được đi cái thuyền đó luôn á. À, chip đi vớt cá luôn hả? Khỏi câu hả? Yeah. Trời rất là mát luôn, tắt nắng rồi. Vui không Yến? Kệ nó, thay bộ khác, có gì đâu. Kệ nó, chơi cho vui đi. Ok. Không sao đâu, chip nhiều đồ lắm. Yeah. Rồi, 30 tháng 4 này, vui quá.